Hồi đó vậy có bị ghost chưa hả? Chắc là không có bị ghost. Không, mình không có để mình trong cái tình trạng đó là ghost. Hôm nay thì Quỳnh Thi với Nguyên sẽ Hello chứ đi má. hello hả? Chứ không phải là mình make up xong mình nói hello hả? Ủa vậy hả? Bị quên đó nha, thấy chưa? Khoảnh khắc nào mà hai chị nhận ra chị thân với nhau? Đi vô club mà chị thân. Trời, hai đứa mình ôm nhau quá trời luôn. Xin chào mọi người đã quay trở lại với kênh YouTube của Quỳnh Thi. Tắt thì vậy. Hello mọi người, Quỳnh Thi đã quay trở lại với một video mới. Thì ngày hôm nay Quỳnh Thi có Nguyên New Year. New Year. Wanna rock with you em. Chắc lần cuối mình làm này là lúc mà Covid đúng không em? Cỡ đó. Chắc lâu lắm mà mọi người, Quỳnh Thi không nhớ là cuối cùng mà mình thật sự ngồi xuống rồi kiểu Ngồi Q&A rồi Q&A. make up này nọ lâu lắm rồi. không có, toàn là thu âm lại không mà ha. Thì ngày hôm nay tụi mình sẽ get ready cùng với nhau, với lại tụi mình quyết định là sẽ làm hai chị em sinh đôi. Yeah, make up theo kiểu là hai chị em sinh đôi giống nhau luôn Make up, tóc với lại quần áo. đúng rồi. Rồi cũng sẽ có Q&A luôn. Mọi người cũng có đặt câu hỏi cho Nguyên với Quỳnh Thi. Để chị đọc câu hỏi đầu tiên. Một trong những câu hỏi nhiều nhất là hai chị gặp nhau và chơi với nhau như thế nào ạ? Chị không có nhớ lần đầu chị gặp em là như thế nào, mà chị nhớ cái mà buổi gặp đầu, một trong những buổi gặp đầu mà chị nhớ nhất đó là chị đi ta cấy sen, xong rồi gặp em đi với bạn em hay với ai đi xuống dưới hầm á. Vậy hả? Xong rồi gặp nhau cái cười nói hello này nọ. Lúc đó là kiểu cái sự tương tác đầu tiên của em với chị mà chị nhớ. Chị không có nhớ em Không nhớ được đâu. Chắc Không lúc nhớ. đó là kiểu nó cũng hơi gọi là sao ta, trống vánh ở nhau. trống vánh quá. Đúng rồi. Còn Quỳnh Thi hả em? 2019. Yeah. 2019 Cũng lâu quá rồi ha. cũng 5 năm rồi đó. 5 năm 6 năm rồi đó bé. Nhưng mà chắc là cái ấn tượng đầu tiên của Quỳnh Thi sẽ là Gì? Nguyên không có ăn hình. Đúng rồi. Nguyên không đúng. hề ăn hình luôn. Quỳnh Thi nói thiệt, Nguyên không hề ăn hình luôn. Xong rồi khi mà em gặp chị ngoài em rất là bất ngờ. Là nó khác quá đúng không? Nó rất là khác. Nó rất là khác hoàn toàn. Cũng được đi. Kể về nhan sắc và tính cách luôn. Vậy hả? Rất là khác. Quỳnh Thi kiểu Không, cái tính cách không nói luôn em. cái tính cách rất là khác. Tại vì nói thiệt là khi mà nhìn trên hình đó thì nhìn Nguyên sẽ khá là dù. Đúng rồi, nhìn quậy phải không? Nhìn quậy, nhìn ăn chơi phải không? Nhưng mà mọi người, Nguyên ở ngoài Nguyên rất là trầm tính, ít nói. Và Nguyên là kiểu ngồi thích một mình đó mọi người. Ở nhà nè. Sau này thì mọi người có thể nhìn thấy cái tính cách của Nguyên rõ hơn qua mấy cái vlog. Nhưng mà trước đó thì không. Trước đó thì Nguyên vẫn không có thể hiện con người của Nguyên là trầm tính tới như vậy. Cho nên là cho Nguyên thấy chồng thấy kiểu ủa sao ở ngoài mà đi có hiền dữ vậy, sao im re vậy? Không có nói gì hết đó. Đúng rồi, im re không có nói. Em trả lời cái câu thứ hai, mà nói câu thứ hai là ấn tượng của hai chị về nhau như thế nào. Đó. Còn Nguyên, ấn tượng của Nguyên Quỳnh Thi là chị thấy em send up hình em cũng nhiều lần rồi. Lúc đó thì chị chưa có biết em. Mà gặp rồi mới thấy trời, con nhỏ này nó nhỏ xíu con mà sao nó nói nhiều quá. Nó ồn thực sự luôn. Len vô. Nó ồn lắm mọi người ơi. Cái miệng nó té lia nó rồi. Mà lên trên mạng thì kiểu hot girl, Hot girl nữa chứ. đẹp gái xinh xắn. Mà ở ngoài nha mọi người, nó Sôi nổi lắm. Nó không có chảnh chẹ, sôi nổi cái gì cũng nói được đó. Bởi vậy cho em nghĩ nên là mình mới có thể chơi với nhau. Đúng rồi. Mình Thi nghĩ là nó kiểu nó âm dương hòa. Dương hòa em đúng rồi rồi. với nhau đó mọi người. Yeah. Kiểu một đứa thì nói quá trời, một đứa không nói gì hết. Vậy đi. Đó, rồi vậy đi. Tại vì bản thân Quỳnh Thi biết đó là Quỳnh Thi ở ngoài đã nói rất là nhiều rồi mọi người, đúng không? Cho nên là Quỳnh Thi nói là thôi mình ở ngoài mình đã nói rất nhiều rồi, lên trên mạng mình không thể nào nói nhiều nữa. Đúng rồi. Mình sẽ tém bớt lại. Chắc là trên mạng cũng là con người mà mình mong cầu là rồi kiểu em nó nói nhiều còn nói nhanh nữa. Đúng rồi. Con nhỏ nó nói nhanh kinh khủng luôn. Nhưng mà bây giờ đỏ rồi chị ha. Đỡ rồi đó. Nhiều lúc em với Tuấn nói chuyện nhau chị không hiểu, tụi em nói thiệt không hiểu nói gì hết trơn. Nhiều khi nó nói xong nó còn không hiểu nó nói gì mà làm sao mà mình hiểu được. Thì đó là cái ấn tượng của Nguyên đó. Hai chị có bao giờ giận dỗi nhau chưa dọ? Để mà nói giận không có giận đúng không? Chụm vía đi. Chụm vía là tới giờ á là chưa có gì để khuất mắt để mà giận hết. Nhưng mà không dám nói trước, tại vì trong tương lai đương nhiên là tại vì nếu như tụi mình chơi lâu tụi mình cũng sẽ có những cái bất đồng quan điểm. Nhưng mà Quỳnh Thi nghĩ là tới thời điểm này Quỳnh Thi sẽ có cách mình để mình trao đổi chứ mình không phải là gây lộn. Chị được cái là ai mà bất đồng quan điểm thì chị nghĩ là cái đó là cái cách của người ta nhìn nhận cái vấn đề đó. Đúng và rồi. chị có kiểu nhìn nhận của chị riêng, cho nên là không có gì mà để chị bực bội hết. Đúng rồi. Và ví dụ như khi mà Quỳnh Thi nói ra một cái quan điểm gì đó của Quỳnh Thi thì Quỳnh Thi cũng
Không có mong người ta tới sẽ hiểu hiện đúng không? tại thì Quỳnh Thi sẽ không có mong là người ta phải hiểu cho cái quan điểm của mình nữa, nhưng mà lúc trước thì có, nhưng mà người chắc là lúc nhỏ mình sẽ hơi cứng đầu cố chấp. Qua nhiều mối quan hệ, qua thời gian thì Quỳnh Thi cũng đã học được cách là mình chấp nhận thôi, mình chỉ nói ra quan điểm của mình để người ta hiểu là ok, quan điểm của mình là như Đúng vậy rồi. và mình cũng sẽ tôn trọng cái quan điểm của người ta. Ví dụ như Quỳnh Thi thấy là ok Nguyên đang làm cái gì đó là Quỳnh Thi thấy là chết rồi, cái này có vẻ nó không tốt cho chị. Đúng rồi. Nhưng mà Quỳnh Thi tin, Quỳnh Thi biết á là Quỳnh Thi có nói ra á, Nó cũng không vậy, nó cũng không có được cái gì hết. Kiểu là mình biết là sẽ phải trải nghiệm, đúng rồi, mình ta phải rút kinh nghiệm riêng cho người ta thì người ta mới nhận ra là đúng ok rồi. mình Quỳnh Thi được cái là lành tính với nó cũng dễ chịu. Em không có áp đặt. sau này thì dạ mọi người ơi, chứ lúc trước thì cũng sẽ hơi cứng đầu chút xíu, kiểu là vì mình muốn tốt cho người ta mà mình lại hơi cứng nhắc quá, mình lại Đúng rồi. không có được như vậy, tại sao nhưng mà mình quên là mọi người đều phải có những cái trải nghiệm riêng. Cho nên bây giờ ví dụ như Nguyên có vậy thì Quỳnh Thi cũng sẽ chia sẻ là ok em thấy vậy không ổn, nhưng mà chị thích thì chị cứ làm đi. Đúng rồi. Nó một cách rất là dễ chịu, chứ không phải là trời ơi, giờ chị không vậy là em nghỉ chơi với chị. Đúng rồi, thì không, nó không có được gì hết, mà nó cũng sẽ sao ta, làm khó xử cho hai bên. Cho nên là thôi mình đã coi như là mình đã nói cho bạn mình rồi, mình đã nói với bạn mình là mình thấy cái này nó không ổn. Còn bạn mình quyết định làm hay không đó là cái quyết định của bạn mình. Còn tính chị là chill lắm, ai sao không được. Đúng rồi, Nguyên thì chill lắm. Nguyên thì chill cực kỳ luôn. Hồi trước thì Quỳnh Thi sẽ kiểu trời ơi sao Nguyên, sao chị vậy, sao chị không đi, sao chị hẹn rồi chị không đi, rồi tại sao chị như vậy. Nhưng mà giờ thì Quỳnh Thi kiểu thấy quen á mọi người, thấy bình thường, mình không có chấp niệm cho cái chuyện đó nữa. Mình sẽ thấy là không, bả nhẹ thôi kệ đi. Rồi mọi người chị không đi phải không, rồi ok ở nhà đi thôi, sau đi vậy bà kỳ quá. Hồi trước là hay hẹn rủ đi chơi, cái xong tới lúc đi là mọi người đi hết, cái chị nhà. mà bả đây là cái người khơi mào mọi thứ nha mọi người, bả là cái người set up đi cái này nha, trời đẹp lên nha bé. Nhớ nha, hôm đó là wow nha, tới lúc là thôi chỉ nhà nha bé. Nói chung là tóm lại là khi mà mình để cho mọi thứ nó nhẹ nhàng hơn thì tất cả mọi thứ nó sẽ nhẹ nhàng. Thì mình cũng lớn rồi bé, mình không có chấp niệm. Đúng rồi, không chấp niệm nữa, nhưng mà rõ ràng là phải trải qua, phải học. Đúng rồi. Cho nên là mọi người cứ việc đi, không sao hết, nhưng mà quan trọng là phải rút kinh nghiệm nha. Ví dụ như qua nhiều mối quan hệ rồi mình cảm thấy là tại sao nó vẫn như vậy, thì mình phải rút kinh nghiệm để cho những mối quan hệ tiếp theo của mình nó sẽ tốt hơn. Đó, vậy thôi. Ôi là trời, không bấm quay bà ơi, trả lời lại nha. Xoay cái đó ra để nhìn đi. Quay gì không? Này. Trời ơi mọi người, Quỳnh Thi bị 2-3 lần hôm qua đến giờ quay cho đã, ấy cho đã chưa bấm quay má. Thấy vậy cho đã không luôn. Ok. Câu tiếp theo là khoảnh khắc nào mà hai chị nhận ra chị thân với nhau? Cũng có một cái khoảnh khắc nhất định đó bé. Chị nghĩ là chị biết là chị thân với em trong cái lúc mà em với chị đi vô club mà chị khóc. Trời, hai đứa mình ôm nhau khóc quá trời luôn. Tự nhiên Nguyên khóc. Mà đẹp lắm kìa. Đẹp buồn á. Đẹp đó, trời rất là đẹp mọi người ơi. Rồi tự nhiên Nguyên khóc, cái Quỳnh Thi đứng lên, Quỳnh Thi nhìn Nguyên, cái Quỳnh Thi khóc luôn. Khóc cái luôn, ôm nhau khóc. xong rồi cái quay lại má mất tiêu. Cái bé Huyền nữa, bé Huyền nó nhìn chị, nó không sao đâu chị, cố lên. Đúng rồi, không có bé Huyền nữa. Bé Huyền nữa. Đó, tôi nghĩ là Nguyên với Nguyên nhận ra Nguyên thân, không biết em sao mà chị nhận ra chị thân với em. Tại vì mà cái khoảnh khắc cũng nhanh lắm. Tại vì mình gặp nhau 1-2 lần, cái xong rồi lúc đó chị cũng có nhiều chuyện, cũng có nỗi lòng. Đúng rồi. Cái xong chị chia sẻ, nó có share này nọ, thì em cũng ngồi đó luôn, thì em cũng đồng cảm. Quỳnh Thi cũng chia sẻ được với Nguyên, mà một cái cách mà không có phải là phán xét mà, đúng không, kiểu chia sẻ thôi, chỉ là mình kể ra là mình trải qua cái gì. Đúng và mình cảm tự nhiên mình cảm thấy là tự nhiên cũng hợp. Đúng rồi. Mà mọi người biết có nhiều cách chia sẻ nha. Mình kể câu chuyện của mình mà có người đó người ta không chịu, người ta bắt là tụi mày phải làm khác đi, đúng rồi, mày phải sống gì giống như vậy, nó không là mày ngu. Đúng rồi. Mà đúng rồi, có nhiều người buồn, người ta đâu có chịu nghe mấy đó em. Quỳnh Thi chia sẻ một cách rất là từ tốn và nó rất là tâm lý, là chị thích cái đó. Xong rồi từ đó là Nguyên mà có cái gì là khó nói, không muốn nói với ai là Nguyên nói Quỳnh Thi. Là dễ dàng lắm. Ngoài cái chuyện tình cảm ra thì trong công việc hay là trong đời sống gì đó thì mình Thi thấy là Nguyên với Quỳnh Thi đúng rồi, nó thẳng với lại cũng có thể bù trừ cho nhau. Ví dụ như Nguyên đi thì Quỳnh Thi sẽ học được cái tính kỷ luật của Nguyên kỷ luật rất là tốt, và bạn bè xung quanh Quỳnh Thi
đều có một cái tính kỷ luật rất là hay, nhưng Quỳnh Thi đang rất là cố gắng học cái tính kỷ luật đó luôn. Quỳnh Thi bị nghệ quá, nó hơi bay. Đúng rồi, giống như là cái thằng số học của Nguyên là số 4, là số 4, của Quỳnh Thi là số 33 là Quỳnh Thi. Nó bị kiểu làm theo cảm xúc á. Đúng rồi, Quỳnh Thi giống như là một cái bong bóng bay vậy đó, là phải có luôn có cái người giữ dây lại, chứ không là Quỳnh Thi sẽ bay đi mất tiêu luôn. Mà hai chị em gặp nhau mà quay cái này quay nọ là Quỳnh Thi tập trung. Thi quay chưa? Làm đi kìa. Tập trung vô. Đó. Là bắt chạy sớm rồi đúng giờ, là nhanh lên em, trễ giờ rồi. Đó, nói chung là khi mà chơi chung với nhau hồi nhỏ thì mình có thể nghĩ thấy là mình chơi thân với cái bạn này là vì mình hay đi chơi vui, đúng rồi. Mình đi chơi chung với nhau suốt, mình thương, nhưng mà mình sẽ có những cái cuộc cãi vã, đúng có thể là nó sẽ cãi vã liên tục luôn. Mình cứ chơi chung, mình cứ muốn là người ta phải hiểu cho quan điểm của mình. Không, mà bây giờ lớn mới thay đổi cái quan điểm. Đúng rồi, nó không quan trọng nữa. Như Quỳnh Thi nói hồi nãy là Quỳnh Thi không chấp niệm vào cái việc là mình phải thay đổi cái quan điểm của người ta, chỉ đơn giản là bây giờ lớn đồng hành cũng được với nhau nè. Yeah. Cái tình bạn, cái tình yêu đó mình trong cái mối quan hệ đó là phải có cái sự phát triển cùng nhau nữa. Đúng rồi, có ý chí cầu tiến cùng nhau, cho mình mới thấy được cái gọi là cái mục tiêu, mục đích trong cái mối quan hệ này là cùng phát triển với nhau thì mình mới đi lên được. Yeah, đúng rồi. Còn nếu như Quỳnh Thi cảm thấy là gọi là sao ta, cái quan điểm mình nói ra là như vậy, nhưng mà mình biết là người ta cũng giữ cái quan điểm của người ta thì thôi, mình nói đó thôi, mình ngưng. Đúng rồi. Mình không có tranh cãi hình để làm cái gì, nó không có được cái gì hết. Đúng rồi. Thì Quỳnh Thi nghĩ là mình không có chấp nhất nhiều quá như vậy. Thì cái mối quan hệ nó sẽ bền hơn, nó sẽ bền hơn, nó sẽ thân hơn nữa. Đó. Tiếp đến là làm thế nào để tha thứ người đã từng làm tổn thương mình vậy chị? Làm thế nào đấy? Câu này cũng đối với chị là cái câu trả lời nó rất là đơn giản, là chị, nếu mà người đó không phải là ruột thịt máu mủ thì mình sẽ đặt dấu chấm hết luôn, cắt đứt luôn để không có sự dây dưa ở đây. Chứ chị thì chị không nghĩ tới cái chuyện mà tha thứ. Tại vì nếu mà đã làm tổn thương mình rồi là không có tôn trọng mình, thì không có việc gì nào mà phải tha thứ. Em hiểu không Chi nữa? Hiểu. Mà người ta cũng không có cần cái sự tha thứ của mình để làm. Còn em ha, Quỳnh Thi dễ quên lắm mọi người ơi. Em nói thiệt, Quỳnh Thi nói thiệt, rất là dễ chịu. Quỳnh Thi để mà nói bây giờ Quỳnh Thi thấy Quỳnh Thi dễ chịu lắm. Quỳnh Thi rất là dễ chịu, dễ quên lắm. Ai sao cũng được. Cái tính hay quên của Quỳnh Thi nó có cái điểm hại, nhưng mà nó cũng có cái điểm lợi. Là Quỳnh Thi không chấp nhất. Không có chấp nhất. Quỳnh Thi không có nhớ người ta làm cái gì với Quỳnh Thi hết. Quỳnh Thi sẽ luôn muốn vui vẻ. Quỳnh Thi sẽ luôn muốn mọi thứ nó vui vẻ, nó dĩ hòa vi quý. Cho nên là làm gì với em cũng được, miễn sao là gặp lại em cười vui cái Quỳnh Thi quên hết trơn vui vẻ, không nhớ gì hết. Nhưng mà nó sẽ có những cái mối quan hệ. Đúng rồi. Quỳnh Thi sẽ không có nói là Quỳnh Thi đúng hay người ta đúng, không ai đúng không ai sai hết, chỉ là tới một thời điểm mình không có còn hợp, không có còn cùng nhau đi được nữa. Nhưng mà ý là cũng không có ghét người ta luôn đó. Không có ghét người ta luôn, nhưng mà biết là người ta làm cho mình buồn. Đúng rồi. Thì mình giữ khoảng cách thôi. Đúng rồi. Thì nếu như có thể dĩ hòa vi quý, ví dụ như Quỳnh Thi cảm thấy Quỳnh Thi có lỗi, Quỳnh Thi vẫn sẽ chủ động mở lời với người ta trước. Em sẽ không quan tâm là sau đó sao lỡ cái này kia rồi sao thôi. Cho nên ngược lại, khi mà người ta, chị thấy cái tôi của em rất là lành. Em không có bị kiểu cái tôi cao chút chót vót mà kiểu nó làm cho em bị gọi là sao ta, mệt người quá, nó bị mệt người á. Tại Quỳnh Thi nói chung cũng gặp nhiều chuyện, cho nên là tới bây giờ Quỳnh Thi thấy là mình cứ nhẹ nhàng là mình khỏe nhất. Đúng. Ai mà mở chuyện hay bắt chuyện lại với Quỳnh Thi vẫn rất là vui vẻ mọi người ơi. Quỳnh Thi không có bao giờ làm khó làm dễ ai hết trơn á. Quỳnh Thi không có làm khó làm dễ ai, sau này Quỳnh Thi không có làm khó làm dễ ai hết. Mình cái gì mình dĩ hòa vi quý được thì mình cứ làm cho nó vui. Nhưng mà để mà nói mình có thể kết nối thân lại như cái mối quan hệ đó không thì chắc là sẽ không được, tại vì nó qua rồi. Nhưng mà quan trọng là vui. Quan trọng là cả hai đều biết là mình không có còn khó xử với nhau nữa. Mình gặp lại mình vẫn cười vui được thì mình vui. Còn chị thì sao? Ví dụ như cái người đó người ta sẽ cảm thấy là người ta đã làm tổn thương chị, người ta chủ động với chị thì chị có ok thôi mình thấy vậy là được rồi. Chị chắc chị cũng nghĩ giống em á. Nhưng mà nếu cái người đó thật sự là chị thương nha, giống như là bạn bè của chị, một cái khoảng thời gian nào đó mà hiểu lầm xong rồi quay lại với nhau thì ok, mình
mình chào đón thôi chứ mình không mình bơ quá quá. không có chấp dứt hay là mình không có làm khó người ta. Đúng rồi Đó thì cái đó là một cái chuyện mừng thôi. Đúng Chị rồi. cũng không có làm khó dễ gì ai. Đúng rồi. Tức là Quỳnh Thi hiểu Nguyên á mọi người, kiểu đang đi cái ngồi im re không nói gì hết là biết mệt rồi đó. Mò rồi đó, rồi thôi về tính tiền má ơi. là không có nói với nha, là thôi về chị không sao hết, sao về. Đi về. Điều gì khiến cho chị nhận biết mình yêu đúng người vậy ạ? Hai đứa luôn Đúng không? Hai đứa trả lời luôn. Tại phải của mình Nguyên đâu. Mình sẽ nhìn vào cái mà đơn giản nhất. Đúng. Mình sẽ nhìn vào cái sắc mặt của mình. Đúng, cái đó đúng nha. Mình nhìn vào cái thần đó mọi người. Thần thái không? Chứ không phải là trời ơi, nhìn bạn này đẹp quá, nhưng mà nhìn bạn này trời ơi, nhìn bạn này tươi quá. Thiệt, nếu mà hoa hậu thì nếu mình nhìn hoa hậu thấy lúc nào cũng đẹp. Đúng là nhưng mà có đẹp. lúc nhìn sáng sủa, có Đúng lúc rồi. nhìn buồn. Nó sẽ ảnh hưởng là mình có vui hay không, Đúng mình rồi. có đang hạnh phúc, mình có đang bình yên ở trong tâm hồn của mình hay không. Thì Quỳnh Thi sẽ nhìn vào cái thần, cái sắc mặt. Tại vì Quỳnh Thi đang cảm thấy là bây giờ sắc mặt của Quỳnh Thi với Nguyên nó đang khác nhiều lắm. nó rất là khác. Mà nói về đẹp á thì chắc mọi người nghĩ là lúc nào cũng sẽ nhìn như vậy. Nhưng mà sẽ có cái khoảng thời gian mọi người sẽ nhìn thấy Nguyên với Quỳnh Thi nó đẹp và nó đẹp buồn. Đúng rồi. Nó u tối đó. Đúng rồi. Thôi nói chung đẹp thì tụi mình cũng không dám nhận tụi mình đẹp đi. Nhưng dễ mà nhìn đi. dễ nhìn đi, nhưng mà nhìn cái Ôi Bella ơi, trời ơi, mọi người thấy cái thần Nguyên hồi xưa nhìn biết liền. Không, cái thần luôn em. Mà mình nhìn cái bề ngoài, cái người mình không phải là cái người của mình á. Tự nhiên mình làm biếng ăn là không có lo cho bản thân. Lúc đó chị ốm, nhớ không? Trời. Em mà chị cảm thấy là chị mà cái người chị nó kiểu nó đình công luôn á em. Đúng rồi. Cơ thể của chị nó phản kháng rất là buồn, rất là mệt. Nhưng mà giờ nhìn lại thì em vẫn thấy là mình vẫn sẽ phải nên trải qua những cái đó. Nếu chị không trải qua như vậy chị sẽ không có trân trọng cái khoảnh khắc này, cái khoảng thời gian này và người này. Đúng rồi. Đó, tại vì nó cũng có cái lý do. Tại vì như Thi nói là cá tính của Thi với Nguyên khá là mạnh. Đúng. Cho nên là những cái khi mà trải qua những cái thử thách, những cái bài học này thì mình mới rèn lại cái tính cách của mình được. Chứ nhiều khi bây giờ mình gặp mình đúng cũng người chưa hoàn thiện, nhưng mà mình lại chưa có thể làm tổn thương người ta. Mình chưa hoàn thiện bản thân mình. Tại dù sao thì hai chị em cái gì cũng là một cái bài học hết. Đúng rồi. Cũng rất là cảm ơn những cái chuyện đã xảy ra trong cuộc đời này. Luôn luôn cảm ơn, luôn trân trọng những gì cuộc sống đem đến cho tụi mình. Nói thiệt thật sự không một lời oán trách luôn. Không, em vẫn hay nói khi mà Thi nói chuyện với bạn hay là gia đình của Thi hay gì đó, Thi vẫn luôn nói nếu như mà nhìn lại rồi đó thì mình sẽ thấy là trời ơi, tại sao cái chuyện này nó lại diễn ra với mình, xảy ra với mình. Nhưng mà Quỳnh Thi thấy là thôi cứ cho gặp đi. Đúng rồi. Chứ không những là cái gì mình gặp bây giờ là những gì mình cần phải gặp trong cuộc cần phải này. sửa đó. Cần phải sửa lại cái tính đó của mọi người để mà mình tốt hơn, mình giữ. Rồi mình gặp như vậy rồi mình mới thấy là cái giá trị mình nằm ở đâu. Và những mối quan hệ sau thì mình sẽ không có gọi là du di hay là mình sẽ không có bước lại vô cái vết xe đổ đó nữa. Mình sẽ không phải là cái con người đó nữa. Và mình cũng sẽ có nhiều cái kinh nghiệm sống hơn người. Ví dụ như mình thấy cái bạn này wow, lúc đầu rất là nice luôn. Mình cũng thích. Nhưng mà tự nhiên qua một cái hành động gì đó, ví dụ như bạn đối nhân xử thế đi. Đúng rồi. Ví dụ như là bạn cái cách bạn đối xử với lại nhân viên. Đúng rồi. Mình thì nói thiệt cái đó nó khi mà mọi người để ý chút xíu, mọi người sẽ thấy nó rất là quan trọng. Với lại cái nhóm bạn của người đó là cũng phản ánh được cái tính cách của cái bạn này. Đúng rồi. Có nhiều cái để mình lưu ý đó. Đó, cho nên là mọi người nhớ cứ việc trải nghiệm, cứ việc yêu, nhưng mà phải rút kinh nghiệm, phải có bài học, phải luôn rút kinh nghiệm. Sau cái chuyện đó thì mình rút ra được cái gì cho bản thân mình đó. Thôi đừng trách gì người ta hết. Mình cứ nhìn lại coi là ok, mình đã làm sai bước gì ở trong cái mối quan hệ này, mình đã làm sai chỗ nào. Mình sẽ luôn thấy là sau mỗi mối quan hệ thì luôn sẽ thấy là Thi đã làm sai cái gì mà để cái tư duy cần thay đổi cái gì. Rồi quay rồi nha. Ok vô nha. Câu này là cái câu nhiều nhất luôn. Nhiều nhất luôn em. Hai chị khi nào lấy chồng? Chị nghĩ là mình tới tuổi đó bởi mọi người giục quá. Tới tuổi hả? Nó lên tới đây luôn rồi mình nói. Con đi ra đi, con hổn quá à. Trời ơi là trời. Khi nào lấy chồng hả mọi người? Cũng sẽ lấy thôi. Mà cũng sẽ lấy. Mình mong là trước 30 đi. Đấy là cho nó an toàn. Trước 30 hả? Quỳnh Thi thì chắc là sẽ sau 30 mọi người ơi. Thôi đừng nói trước em. Có khi em lấy trước chị. Thì mình nói gì đi, ý là cái mong muốn của mình hồi trước, hồi nhỏ chắc là tầm 20, 21 gì đó thì đúng sẽ chắc là tầm 20, 25 hoặc là 27 gì đó sẽ cưới chồng. Hồi nhỏ em vậy hả?
mình mong muốn cái cuộc sống của mình, cái chất lượng cuộc sống của mình nó cao hơn đó mọi người. Cho nên là để mà cái chất lượng hôn nhân nó tốt thì Quỳnh Thi nghĩ là cái Cho Quỳnh Thi, cho Quỳnh Thi hay là cho bất cứ ai thì Quỳnh Thi nghĩ là cái an cư lập nghiệp đúng không? Đúng rồi, kiểu như cái kinh tế của mình nó phải ổn định, nó phải vững. Nhiều người thì nghĩ là khác giống như mẹ chị nói là thôi cứ lấy nhau về đi rồi hai đứa cố gắng cố gắng làm ăn, phất lên cùng nhau. Đúng thì có rồi, nhiều người đúng rồi. Có thì mỗi người một quan điểm á. Nhưng mà với Quỳnh Thi thì Quỳnh Thi thấy là khi mà bây giờ ví dụ em với bạn trai đi đều cảm thấy là có thể có tương lai cùng với nhau thì bây giờ tụi mình cũng có thể cố gắng luôn rồi. Mình có thể nhìn nhận cái vấn đề nó rõ ràng hơn. Ví dụ như nó có cái gì đó không có hợp ý, mình nên giải quyết trước đó luôn. Có những cái khúc mắc thì mình hay tranh cãi mà mình chưa giải quyết xong, mà em lại nghĩ là khi mà em quyết định tiến tới hôn nhân nữa thì nó không có giải quyết được cái gì hết. Đúng không chị? Cho nên là mình cần phải đảm bảo chất lượng cuộc sống của mình nó ổn định, kinh tế nó vững. Tại vì đâu phải là kết hôn xong rồi chỉ có hai người. Ví dụ mình cũng sẽ có mong cầu là mình sẽ có con. Đúng rồi. Thì con của mình nó sẽ có chất lượng cuộc sống như thế nào. Rồi hai vợ chồng phải đồng lòng, phải có cách giải quyết vấn đề sao. Thì những cái đó mình cũng đã có thể làm trước hôn nhân rồi mà. Đâu đúng không chị? Miễn sao cái giây phút mà mình kết hôn là mình đã clear hết tất cả mọi thứ rồi. Ví dụ như Quỳnh Thi không thích cái gì thì sẽ chấp nhận được cái gì, thì sẽ đặt lên bàn cân, mình coi là ok nó sao. Nó quan trọng không phải là cái thời gian mình muốn kết hôn, mà quan trọng là cái kết hôn Quỳnh Thi mong là nó sẽ chất lượng, tại vì mình đã chuẩn bị rất là kỹ càng luôn rồi. Còn Nguyên chị thì sao? Chị nghĩ là chị tinh thần này nọ chuẩn bị xong hết rồi. Đúng rồi. Chị với anh cũng nói về chuyện này luôn rồi. Cho nên là bây giờ chỉ còn cũng có cái thời gian nhất định luôn rồi. Wow. Mình phát triển thôi. Nhưng mà quan trọng là hai người đều phải muốn. Đúng rồi, hai người đều phải muốn. Phải thỏa thuận được cái thời gian. Giống như em muốn cưới trễ mà bạn trai em muốn cưới liền thì cũng đâu có được. Đúng rồi. Cheers. Cheers. Còn Nguyên thì bây giờ Nguyên đã chuẩn bị sẵn sàng thì cũng có thể thấy được chuyện đó. Bạn trai của Nguyên thì thôi bây giờ mọi người nhìn cái nét mặt của Nguyên đi, mọi người sẽ thấy được là đây là một bông hoa đang nở rất là rộ. Lạ ha. Giống như là tụi mình đang trẻ ngược lại. Đúng không bé? Đúng rồi. Mà chị nói chị trẻ hơn tuổi. Kiểu mình tươi tắn, mình yêu đời hơn thì tự nhiên mình nhìn ra đằng sau mình cũng sẽ thấy là wow, cái bạn này đang được chăm sóc rất là tốt ở sức khỏe tinh thần. Cái đó là quan trọng nhất. Yêu xa nha. Yêu xa. Bởi vậy mình thấy mới nói là yêu xa yêu gần không quan trọng đâu mọi người ơi, quan trọng là phải cái người đó phải là kiểu phù hợp với mình. Phù hợp với mình, nhưng mà song đó thì mình cũng phải biết để mình làm sao cho nó hòa hợp. Đúng rồi. Chứ không phải là mình thấy người ta chiều mình quá xong rồi. Chị hay nói là chị may mắn là chị gặp một người mà muốn cố gắng vì chị. Tới cái giờ phút này luôn, 2 năm mấy, ngày nào cũng như ngày nào cũng cố gắng, cũng vun đắp, cũng muốn cố gắng để giống như là đấu tranh cho cái tình cảm này để nó có kết quả. Thì chị nghĩ là, tại vì chị nghĩ là nếu mà là chị không có đủ sức, nếu mà chị có yêu chị cũng không có đủ sức để mạnh mẽ để phát triển nó một mình. Đúng rồi. Phải có ảnh. Đúng rồi. Ảnh là cái người mà cho chị cái giá trị tinh thần ngày nào cũng phải không sao đâu em, mình sẽ làm được, hiểu không? Nó giúp rất là nhiều cái tinh thần của mình. Nguyên hay là Quỳnh Thi hay là bất kỳ bạn nào, cả nam cả nữ, khi mà mình ở trong một cái mối quan hệ mà mình không có hợp á, mình sẽ có những cái tổn thương riêng của mình. Không có quan trọng nam hay nữ nha. Ai cũng sẽ có những cái tổn thương riêng, tại vì mình không hiểu nhau mà. Thì từ đó những cái mối quan hệ sau có thể mình sẽ hơi ở trong cái đúng rồi, trong cái thế là phòng bị. Đúng rồi. Nhưng mà tự nhiên gặp đúng người, cái người này người ta hiểu được, người ta crack được cái đó của mình. Rồi, người ta dò được. Ta dò được Lại thấy lúc đầu thì lại thấy là trời ơi, cái chuyện gây gổ là chuyện bình thường. Nhưng mà sau khi đó gặp cái người này thì mình lại thấy là lúc trước thì vậy là bất thường. Đúng rồi. Đúng là vậy nó không phải, mà đúng ra là nó phải giống như vậy nè. Mà để biết được cái người đó đúng với mình hay không, thì cái cách mà người ta đối diện với cái cuộc tranh cãi đó rất là quan trọng. Đúng rồi. Đúng không? Cái phút vui vẻ nó không có là cái gì thường người ta tốt với mình, cái đó không quan trọng nói tới. Nhưng mà cái lúc mà cãi lộn, nhưng cái lúc mà khó chịu nhất á, người ta đối xử với em. Đúng rồi. Thì Quỳnh Thi mới thấy là giống như mình đang lo âu đi, mình hơi hoảng đi, thì người ta sẽ nói một câu rất là đơn giản thôi, rất là dễ chịu luôn. Thế nói là không sao em cứ bình tĩnh, nói từ từ bình tĩnh, anh nghe không có gì hết. Tự nhiên cái mình mới thấy
ủa mình làm gì nãy giờ chứ? Đúng không chị? Đúng rồi. Mình làm gì nãy giờ vậy trời? Ê, còn đúng không, gặp lúc người ta sẽ nói như vậy, còn nếu không người ta nói em bị gì vậy, em bị gì vậy, em ổn không, bị gì vậy, Sao em cứ vậy hoài vậy? Nhưng mà mình cũng không vậy trách được cái người đó, tại vì nhiều khi người ta cũng không hiểu là tại sao mình lại phản ứng dữ như vậy. Người ta cũng không thể nào hiểu được mình đã trải qua cái gì hết. Nhưng mà tự nhiên bởi vậy mới nói gặp đúng người nó hay lắm rồi. Gặp đúng người đúng thời điểm. Người ta xử lý mình cái một rồi. Đúng là điểm phía sau. Nếu mình gặp một người tốt nhưng mà mình là mình của quá khứ mình cũng không có biết cách trân trọng. Đúng rồi, chính xác. Nếu như Nguyên Quỳnh Thi từ ở trước cũng cái nư lắm. Đúng rồi, cũng cái nư lắm, thì cũng bị sợ giống như là quan trọng là cái sức khỏe tinh thần của cả hai người khi mà nó ổn, khi mà kinh tế nó ổn định, nó vững, thì mình nghĩ tới chuyện đó nó sẽ rất là nhẹ nhàng, nó sẽ rất là đơn giản luôn. Đúng rồi. Nó sẽ là niềm vui của cả nhà, nó sẽ là niềm vui của gia đình, bạn bè. Đúng rồi ha. Còn anh Dean là một người đàn ông gia đình đó em. Anh rất là thích kiểu xây dựng một gia đình riêng cho ảnh. Cho nên là ảnh không có phải là ảnh khuyên chị phải cưới sớm, nhưng mà ảnh cho chị thấy là chị là cái người phù hợp với ảnh, và khi mà mình hợp lại thành một gia đình nó sẽ gọi là nó sẽ hạnh phúc, nó sẽ vui vẻ, nó sẽ mạnh mẽ như thế nào, gọi là powerful như thế nào. Thì đó, thì khi mà một trong hai người, và nói chung là cả hai người đều đồng lòng, đúng rồi, thì cái cách thể hiện nó sẽ khác. Nó không phải là chỉ một mình muốn cưới, chỉ người ta muốn cưới thôi, thì cả hai nó phải luôn là cả hai đồng thuận thì nó sẽ gắn kết nhiều hơn. Còn không thôi mình trải nghiệm bé cái gì đâu. Nhưng mà đương nhiên Quỳnh Thi cũng sẽ muốn cưới chứ mọi người. Chị nghĩ là đa số các bạn nữ đều sẽ có muốn một cái kết cục là gọi là gì? Đám cưới em chắc vui nha. Em nghĩ chắc đám cưới của em sẽ không đông lắm đâu, để sao cho mọi người thoải mái để mọi người quậy. Khi tụt mood thất tình thì mình làm gì để lấy lại tinh thần ạ? Đi gặp bạn bè đi. Chị sẽ đẹp lên. Đúng không? Tụi mình mà bị gì bé là mình kiểu làm lộng lẫy đẹp, mua đồ mới. Thật ra mà để nói là vì buồn nên mình mới vậy thì nó cũng không đúng. Tại vì ngay cái khoảnh khắc đó mình không có còn cái gì khác để làm nữa. Cái đó là cái niềm vui của mình. Đúng rồi, cái đó là cái niềm vui của mình. Tại vì mà vậy cũng được em. Cái chuyện thất tình nó buồn là cái chuyện dĩ nhiên mà, đúng không chị? Bây giờ chị lúc đó là mình sẽ tập trung lại cái sự chú ý, cho mình, cái sự quan tâm nó dành ngược lại cho mình. Đúng là mình bắt đầu mình chăm chút, mình chải chuốt, mình mặc đồ đẹp, mình diện lên la hết. Đó. Nhưng mà thật sự là khi mình làm cái việc đó là vì mình mọi người. Đúng nha. Chẳng qua là hóa ra mình quên mất. Đúng rồi. Mình phải làm mấy cái này lúc mà mới yêu á, sao cũng được đó. Xong rồi là mình mới nhớ là ok, thì bây giờ buồn thì cứ buồn đi, mọi người cứ khóc nhưng mà mình đẹp chứ đã, cứ gì đi. Nhưng mà xong rồi thì mình bắt đầu sẽ bắt buộc không còn gì làm nữa hết rồi, tập trung vào bản thân của mình thôi, đi chơi với bạn bè, làm đẹp. Thì trước giờ chưa muốn mua gì á. Đúng rồi, giờ mua đi, nó đẹp lên đi. Mình không biết, Quỳnh Thi không biết là có đỡ buồn không, nhưng mà đẹp trước đã. Không mà như vậy nó boost cái tinh thần. Không, thiệt nó sẽ khác mà mọi người ơi. Liền luôn á, kiểu mình cảm thấy thoải mái, mình cảm thấy vui vẻ lại liền luôn. Đúng rồi. Lúc đó giống như mình nhận ra kiểu trước giờ mình quên cái hình ảnh này rồi á. Đúng rồi. Còn gì khác để làm ở đâu mọi người. Khi mà mình buồn xong, mình thảm xong rồi, không lẽ mình cứ ở trong cái trạng thái đó hoài. Tập trung mình kiếm cái gì mình làm đi. Đúng rồi, mình kiếm cái gì mình làm đi. Mình đi mua sắm đi, hoặc là mình đi tập thể dục đi. Đúng. Mình làm cái gì cho bản thân của mình đi. Có thể là trong lúc mình đang làm đó cũng buồn luôn đó, nhưng mà từ từ ngày qua ngày cái nỗi buồn nó sẽ vơi đi, đồng thời mình cũng sẽ đẹp lên luôn. Các bạn sẽ nhìn lại, bạn thấy là chuyện này nó cũng nhẹ, hóa như không có gì hết. Thật ra cái gì nó cũng bình thường hết á. Đúng chỉ rồi. Là tại cái cảm xúc của mình lúc đó mình chưa kiểm soát được. Đúng rồi. Đi chơi đi mọi người. Đi chơi đi, đừng có để cho mình ủ rũ ở trong nhà. Đừng có ở trong nhà một mình, rủ bạn qua nhà mình chơi. Chỉ em được cái là mình biết giải tỏa. Đúng rồi. Mình không có sợ người bị nói này nói kia, nên mình cứ tâm sự, mình giải tỏa hết trong lòng mình. Đúng rồi. Mình cảm thấy thoải mái. Xong rồi đi chơi, nói chung là mình cứ làm những cái gì mà mình thích. Nhưng mà đừng có ở nhà một mình, đừng có một mình suy nghĩ, chôn cái suy nghĩ của mình ở trong đó. Tại vì lúc đó nó đang bế tắc lắm, nên có một người khác nên có những chia sẻ cái kinh nghiệm của người ta cho mình, để mình cần những cái sự xáo trộn, xáo động của mình. Đúng rồi, xáo trộn mình quên đi. Đúng rồi. Hoặc là gặp người ta cũng để chút bầu tâm sự, nó cũng đỡ hơn là mình ở một mình.
mọi người ơi, chuyện thất tình mà buồn nó cũng bình thường thôi, không có gì hết. Có người nhanh, có người chậm. Nhưng mà làm sao? Đúng rồi. Làm sao để cho cái quá trình đó của mình nó tốt cho bản thân của mình hơn là được. Đúng. Thì câu trả lời lúc nào cũng là vậy hết đó. Nó sẽ luôn là vậy. Đúng. Quan trọng là mình thay đổi cái góc nhìn của mình, cái tư duy của mình như thế nào thôi. Sắp kết thúc tình thì cái mối quan hệ tiếp theo vẫn phải rút kinh nghiệm. Đúng. Là ok, trong cái mối quan hệ này mình đã quên bản thân mình như thế nào thì có thể nó mới dẫn tới chuyện này. Thì làm sao mà trong mối quan hệ tiếp theo á, mình phải kiếm một người phù hợp để mình luôn trong trạng thái tốt nhất của mình. Đúng rồi. Chứ không phải là mình quên luôn. Kiếm ra lỗ hổng. Đúng rồi. Để cái khoảng thời gian sau, những cái mối tình sau sẽ thể bớt mất thời gian đi. Đúng rồi. Chứ cứ trải qua hoài, em hiểu không? Mà không có rút được gì cho bản thân, không có được kinh nghiệm hay bài học gì hết trơn, thì cái nào nó cũng sẽ như vậy. Đúng rồi. Tại vì như Quỳnh Thi á, là bạn bè Quỳnh Thi sẽ biết mỗi lần mà sau một mối quan hệ, Quỳnh Thi sẽ gọi là gì ta, dùng thời gian để chiêm nghiệm tầm 2-3 năm trở lên để Quỳnh Thi rồi là Quỳnh Thi sẽ không phải là tiếp người đi kiếm tình yêu liền, chỉ có bạn Quỳnh Thi kiếm giùm Quỳnh Thi thôi. Đúng rồi. Quỳnh Thi nó không Thôi. Không cần đâu mấy bà ơi, cảm ơn mấy bà vì làm tốt, nhưng mà thôi, chưa kiếm giùm luôn á. Yeah. Không phải là mình sợ gì hết đó, nhưng mà mình cảm thấy là mình chưa có. Đúng mà em có hoàn thiện á. Người là người ta chia tay cái là quen liền, tại người ta sợ cô đơn. Đúng rồi, người ta quen quá, nhưng mà khi mình nhìn ra được cái điều đó thì nó sẽ tốt hơn cho cả mình với cả đối phương luôn. Nó sẽ rất là tốt cho mình, tại vì mình đã có thời gian để mình chữa lành bản thân rồi đó mọi người. Mọi người phải bình tĩnh, đừng có vội nhảy vào một mối quan hệ khác quá nhanh. Đó mình cũng chưa biết mình là luôn. Đúng rồi, không biết luôn, mình không rút ra được kinh nghiệm luôn. Đúng rồi, mà mình lại làm cho người kia buồn nữa. Đó, cho nên thôi cứ bình tĩnh nha mọi người ơi. Tiếp gắn mi đi. Hôm bữa có cái câu là đâu, chị từng bị ghost bởi một người chị vô cùng thích chưa ạ? Oh my god. Được cái là chị nghĩ chị em EQ cao. Mình nhận, ý là mình cảm giác được cái nào không phù hợp với mình, hay người đó người ta không có để ý hay quan tâm hay là thích mình, thì mình sẽ cũng không có mất thời gian theo đuổi hay là buồn. Nhưng mà chị có thích ai trước chưa? Có thích người ta trước đúng không? Hồi xưa hồi nhỏ đó. Hồi nhỏ đúng không? Nhưng mà chắc là nó là vậy, tụi mình sẽ bắt được tín hiệu. Đúng. Tụi mình sẽ luôn bắt được tín hiệu là ok, cái bạn này có tình cảm, nhìn có vẻ có cảm tình với mình. Cũng nhưng có mà người ta vẫn sẽ luôn phải chủ động trước. Quỳnh Thi thì Quỳnh Thi không có chủ động. Quỳnh Thi hình như cũng không thích ai trước đó mọi người ơi. Chị có thích người ta trước, cái xong mà chị cũng nhã cái thích lại thiệt. Ý là chị cho người ta cơ hội để người ta cua chị. Cái mà cũng thích thiệt, ok em không? Chứ chị phải là cái người wow chủ động. Mà nói chung tụi mình cũng hơi khó hiểu chút xíu là gì nào, cái kiểu gì nào, tụi mình sẽ không thích ai mà quá tấn công tụi mình vào cái ngày đi chơi đầu tiên. Tụi mình sẽ muốn giữ khoảng cách. Đúng cái này chỉ mới là buổi đi đầu tiên thôi, đừng có phải nhiều quá, đừng phải có cho mình cảm thấy như là mình muốn tìm hiểu thêm gì người chứ mà sổ sàng quá. Mới vào mà nắm tay hay là đụng mình thì sẽ rất là sợ. Cái phải có cái gọi là cái gì ta, quy trình. Có quy trình, đúng rồi. Còn cho nên là cái việc mà hồi đó vậy có bị ghost chưa hả? Chắc là không có bị ghost. Mình không có để mình trong cái tình trạng đó là mình ghost người ta. Đúng nha. Có. Không, nhưng mà để mà nói ghost luôn thì nó không nhiều ta. Chắc có đó nè. Có thể nha mọi người, nhưng mà Quỳnh Thi vẫn sẽ làm rõ là Quỳnh Thi không thích cái kiểu đó. Đúng. Chứ Quỳnh Thi không có nuôi Quỳnh Thi không có nuôi cho người ta đâu nha. Tại vì kiểu Quỳnh Thi là 1-1-2-2. Tại vì có thể là đối phương sẽ thích mình, nhưng mà cái thái độ của Quỳnh Thi sẽ không giống như là Quỳnh Thi nói chuyện với người yêu của Quỳnh Thi. Nó sẽ kiểu rõ ràng thẳng thắn luôn. Nói chung là nó sẽ hơi thấy ghét á mọi người, hơi phủ không? Hơi phủ á, nhưng mà thôi vậy đi mọi người, đau một lần rồi thôi, chưa là gì của nhau mà. Đeo để ngắn con hả? Ngắn con này. Hai chị thường giải quyết như thế nào khi hết hứng với dự định của mình? Không biết nữa. Không biết nữa. Không có khoảng thời gian em cũng bị vậy. Nó hơi kiểu bị mất hứng, nó hơi kiểu bị mất lửa. Đúng rồi. Thì nếu như chị thì chị sẽ làm gì?
chị sẽ cho chị một thời gian nghỉ ngơi. Yeah, em cũng vậy. Chị không có dồn dập quá. Đúng rồi, Quỳnh Thi cũng sẽ như vậy. Gọi ta sao nó bị quá sức á. Khi mà nó quá Bị nhiều burnout. đúng rồi, bị burnout, tự nhiên nó làm cho mình bị mất đi cái động lực lúc đầu. Mình không có biết mình đang làm cái gì nữa hết. Thì nghe lúc đó Quỳnh Thi sẽ ok thôi mình phải stop lại hết. Tại biết sao, cái những gì chị em đang làm cũng là gọi là đam mê á, Đúng cũng rồi. là sở thích á. Cho nên là cần cái hứng, cần cái lửa. Nó sẽ liên quan về cái mặt tinh thần nhiều quá mọi người, cho nên là mình phải ngưng lại một thời gian để cho cái tâm mình nó tỉnh lại. Nó từ từ lại. Đúng rồi, không có dồn dập. Nha. Đó, trời ơi, đẹp quá má. Ok. Ra chưa? Oh my god. Nè. Đấy chưa? Đẹp đó. Đẹp ha. Thấy chưa? Rồi, tới thua luôn rồi. Tới thôi luôn. Ok. Tụi mình vừa mới đánh xong son. Rồi, còn một câu cuối cùng nữa. Đó chính là mọi người nói gì ta? Câu cuối cùng sẽ là một thông điệp của mình gửi đến các bạn. Ok. Một thông điệp. Nguyên nghĩ là với cái độ tuổi của chị bây giờ, chị 28 rồi cưng. Thấy cũng đẹp không? Rồi ok, tiếp luôn đi. 2 tuần nữa là Nguyên bước sang tuổi 28. Trời ơi. Hello Bamboo. 2 tuần nữa là Nguyên bước sang tuổi 28 rồi. Tôi nghĩ bây giờ với độ tuổi này á, Nguyên bây giờ nếu mà mình muốn yêu ai như thế nào đó thì tôi nghĩ là cái tình cảm đó nên xuất phát từ bên trong. Là mình nên tập trung vào bản thân mình trước, mình yêu bản thân mình trước. Thì người ta thấy được cái năng lượng đó của mình, thì cái tình cảm đó nó mới gọi là bền vững hơn. Chị nghĩ là cái gì cũng vậy. Còn thông điệp của em sẽ là mọi người còn trẻ thì mọi người cứ việc trải nghiệm hết. Còn đi luôn nói vậy á. Yeah, mọi người cứ việc trải nghiệm hết tất cả mọi thứ, vui có, buồn có, giận hờn có, hiểu lầm có. Nhưng mà cái cốt yếu, cái quan trọng nhất đó chính là Quỳnh Thi mong là mọi người sẽ luôn rút kinh nghiệm qua mỗi lần mà mọi người bước qua những cái thử thách này. Khi mà ông trời gửi cho mấy bạn một cái thử thách gì đó, gửi đi gửi lại hoài luôn, mấy bạn vẫn không chịu học ra, chưa có tốt nghiệp á. Không có tốt nghiệp, không có chịu lên cái lớp đó thì mọi người sẽ học lại cái bài đó luôn cho tới cuối cuộc đời mọi người luôn. Cho tới khi nào mọi người nhận ra, mọi người thay đổi thì mới có cái bài học tiếp theo tới với mọi người. Đừng có trách lỗi cho bất cứ ai hết, đừng có đổ lỗi chứ gì hết. Chỉ nhìn lại coi là mình đã làm sai cái gì thôi để mình khắc phục cái đó cho lần sau. Thì chị nghĩ cái bài học đó cũng liên quan tới cái thông điệp mà chị muốn. Đúng rồi. Giống như là bây giờ chị cảm thấy chị tôn trọng bản thân chị yêu bản thân chị, thì cái tình cảm đó chị nghĩ là anh Điên thấy như vậy anh mới tôn trọng chị. Đúng rồi, chính xác. Anh thấy chị yêu chị, đúng cho rồi, anh cũng sẽ tôn trọng cái chuyện đó và tôn trọng chị, thì cái tình cảm này nó mới lành mạnh được. Đúng rồi. Chứ hồi trước chị thấy là chị tập trung cho người ta 100%, chị quên bản thân chị là đúng rồi. Thì như vậy người ta sẽ thấy nó cũng không yêu nó nữa, mình làm sao mà mình tôn trọng nó được, em biết không? Đúng rồi. Thì đó nói chung là cũng là về bài học về kinh nghiệm. Ok, mình vừa mới bị dấp cái này mình quá sợ rồi, là mình lần sau mình phải né liền. Đúng rồi, mình phải kiếm cách để xử lý nó liền, đừng có dẫm lên lại nha. Setting spray. Cái chai này thích quá trời. Ê, mua trên ấy phải không? Của Hàn Quốc á. Đẹp lắm má ơi. Ok lắm. Và mong là video sẽ mọi người sẽ giúp cho mọi người thích video, và nó sẽ mang lại những cái giây phút thư giãn cho mọi người, cũng như là cái giá trị nào đó. Đúng rồi. Mong là sẽ giúp ích được cho mọi người nha. Cảm ơn mọi người đã đồng hành cùng Quỳnh Thi và Nguyên suốt thời gian qua. Đúng rồi. Cảm ơn mọi người rất nhiều. Cảm ơn mọi người rất là nhiều. Hẹn mọi người video tiếp theo nha. Yeah. Nice. Mọi người ơi, Quỳnh Thi mới vừa coi lại video của Quỳnh Thi trên máy, rất là đẹp luôn. Cái camera này của Quỳnh Thi là Sony Alpha không phải, Sony A7C Mark 2 nha mọi người. Cái này cũng là cái máy mà Quỳnh Thi quay vlog hả? Em quay đi vlog ở Hàn Quốc, chỗ đẹp lắm luôn. Chưa lên luôn á. Chưa lên. Chắc là lần này trước mới lên Hàn Quốc quá. Quảng cáo đã. Love, I love Sony.